đây. Sài Gòn 200 năm xứng đáng nổ âm âm. 30 tháng 4 Sài Gòn toàn đại phong. Đi không rồi. Chẳng ai đâu ngờ giải phóng còn một lần. 3 năm nghe dù từ 18-25 xin em ở nhà lo kiếm tiền mà sinh sống. Anh ơi, cái tàu đâu có gì lo cho em. Ở nhà dân em đôi câu, ở nhà đừng ngoài tin. Cái 2 năm anh nào phải gánh, khi nào chung hết tháng ngày đó anh chết về. Cái về sau 2 năm mất buồn thay tật nguyên, làm sao thấy được giờ đi ngang qua chiếc xe lăn đâu vậy, và nghe tin trên đá heo trồng nụ hồn anh nhân ly chúc chinh về nhà chồng làm dâu của nhà. Sau đó xe đưa villa nhà lâu mới, còn anh đứng ở đầu dôi làm tương kết gian ngôi, làm thằng cuộc tay. Mày lâu cũng chỗ này vô. Từng ngày anh mới quen em, người anh thương nhất trên đời chỉ có mình em. Thằng tình đẹp cân đối, cầm thêm anh mắt ta tình. Quần áo đang mặc không ai đẹp bằng. Có một buổi chiều, anh đi chiếc 50 quần trống áo trắng, em cười giống người già quê. Em rồi đi mua sắm, và đôi chẳng còn tiền. Bằng chiếc xe quay mặt chẳng thèm nhìn anh. Em bố anh cũng vô anh nhiều anh khốn. Cuộc tình mình về đây đành thôi cách xa. Lê ca các bạn. Anh buồn đau sắp nhau đi làm giang hồ nè, thì tình mình nhớ ta người ơi. Có một buổi chiều nè, anh đi chiếc sushi bò, người anh chân dấn trên trần. Đúng quá, không sao cờ hoài. Nhưng anh đã tiêu chuẩn rồi. Xe quay đầu anh đang bồ vô đi. Vô tiếng ngoài nó nó khùng. Đừng lại, đừng lại hả? Mày hát chết rồi gọi sáng. Đi đi. Mày hát đi nó rõ. Hổ trên Long Thành. Đôi mắt nhìn dê bốn bức tường cao. Tò kêu anh án 2 năm tù. Đôi mắt này bàn màu anh đi. Tù lao 2 bữa cơm xù xào. Cho đến ngày anh được thả tự do. Ngày xuân vui những đêm giao thừa. Anh ước gì anh được phép quay về. Năm xưa anh chót lỡ mới bị bắt vào đây. Anh đi chính sĩ kêu theo bạn bè đập đa cho đến Bồ Đà. Đâu có ngờ công an nó tóm cổ đưa anh tới đất Long Thành. Không sắc buồn không ai cho thuốc sĩ. Rồi sớm mai anh phải đi làm. À! Ơi! Mai mốt vào sáng em đi về nơi phương khác lao lý mình anh xin chúc phúc cho nàng. Rồi sớm mai nhan sắc em phai tàn. Ai đón đưa nàng khi nàng mà tàn phai. Anh vẫn mong chờ. Anh vẫn đợi chờ em. Hát hả? Đúng. Em về đây đó bỏ anh đi. Có lẽ trên đám cô nhi. Yeah, yeah, yeah. Bao ngày qua anh nhớ anh mong. Mong người cái xe máy bên anh. Tình chẳng phai người ơi. Anh đến bao ngày bao đêm bấn khúc quýt. Vì em biết bao là người sang giàu. Bỏ anh nơi đây một mình anh gánh hết. Để cho em đây nào có biết. Vì tới lắc Long Thành kiếm em mỗi gần. Tại sao em vô tình bỏ anh một mình. Giờ đây anh mang ăn 2 năm. Tìm kiếm em ở đâu.
nhà ai đang đón dâu, à cối cối làng tôi đi bằng bo hai cưa mang đến chầu cầu. Nhà đám cưa gắn hồng quần à. Ngày đám cưa gắn vui, nghe hát người say, mình cầm ly nâng chén chúc phúc cái người yêu. Ly đầu mình chúc trinh mau đẹp đôi và mau có con. Ly này mình uống đây chúc mừng tiền đó. Vui tiền nay đã tan bóng hình tiền và đa cái phút xa. Quốc đấy như vậy